Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh đúc lá dứa, vừa ngon, dai giòn, thơm phức luôn. Đặc biệt mình không cần dùng đến nước vôi, không cần hàn the, chỉ hai loại bột quen thuộc mà các bạn cho ra món bánh đúc vừa dai vừa giòn, mà ăn cùng với đường thốt nốt và nước cốt dừa nữa, làm tăng thêm cái sức hấp dẫn cho bánh. Thì mời các bạn cùng vào bếp để thực hiện món bánh cho gia đình thưởng thức nha. Đầu tiên thì mình chuẩn bị bột nha. Mình dùng đây là 150g bột năng thì tương đương là 1 chén ăn cơm, và 100g bột gạo thì mình dùng cái loại bột gạo lọc á. Hai loại bột mình dùng là 250g, 2 muỗng canh đường cá, chút xíu muối, 400ml nước lá dứa, các bạn xay ra từ 7 cọng lá dứa tươi. Rồi bây giờ pha bột nha. Mình cho lần lượt bột gạo nè, bột năng, cho hết vô trong cái thau, dằn thêm chút muối, 2 muỗng canh đường mình cho vô luôn, trộn sơ cái nha, cho bột nó hòa quyện với nhau á. Rồi cái mình lấy nước lá dứa mình cho vô. Cái phần nước lá dứa này á, các bạn muốn đậm màu hơn á, thì mình dùng nước lá dứa già, hoặc là mình xay xong rồi cho vào ngăn mát tủ lạnh, đợi cho nó lắng xuống á, thì nước lá dứa nó sẽ đậm và nó không có bị đắng. Còn nếu mà dùng nhiều quá cái màu nó đẹp nhưng mà mình ăn nó sẽ bị đắng cái bánh lắm. Mình khuấy đều lên cho phần bột nó tan kỹ. Và ở đây á, thì mình thấy cái màu này nó sẽ không có được đẹp mắt lắm, nên mình sẽ dùng thêm một ít màu thực phẩm nữa. Khuấy bột tan xong rồi mình cho vào đây thêm vài giọt màu lá dứa. Với số lượng ít thì trong thực phẩm được phép dùng, nên các bạn yên tâm nha, không có độc hại đâu. Rồi bột đã tan kỹ thì mình để 15 phút cho bột nó nở ra thì bánh nó mới ngon. Quay trở lại thau bột, mình để được 15 phút. Bây giờ mình cho vào đây 1 muỗng canh dầu ăn. Các bạn sẽ trộn đều phần bột lên, cho dầu vô một chút nữa mình cho vào, mình lấy trùng bột thì bột nó sẽ bóng mướt hơn. Khuấy đều xong rồi cho vào cái chảo. Bột này nó sẽ hơi lỏng, các bạn phải khuấy cho nó đặc sệt sệt lại thì mình hấp bánh nó mới không có bị lắng ở dưới đáy. Rồi bắt lên bếp nha. Mình sẽ khuấy với lửa nhỏ và khuấy đều tay. Các bạn không có ngưng, nếu mà ngưng là nó sẽ bị ốc trâu nha. Mình cứ khuấy liên tục, đừng cho nó bám ở dưới đáy chảo. Khuấy một hồi bột nó sẽ sệt lại Các bạn cứ khuấy đều vậy nè. Rồi mình làm chút xíu là mình thấy phần bột nó sệt lại. Cái chảo còn nóng các bạn vẫn tiếp tục khuấy, mình tắt bếp để cho bột nó mịn và nó không có bị ốc trâu Còn nếu mà cái bước này các bạn thích mình khuấy cho bột chín luôn thì vẫn để trên bếp với lửa nhỏ, khuấy đều đến khi bột trong lại là được. Ở đây thì mình sẽ đem đi hấp cho nó nhanh. Mình lót ở bên dưới là cái miếng giấy nè. Giấy này là giấy nến chống dính lót vào trong khuôn. Rồi các bạn sẽ cho bột vô. Mình lót vô vậy thì khỏi cần phải thoa dầu vô khuôn. Còn nếu mà các bạn không lót giấy thì phải thoa dầu, điều cái khuôn xong rồi cái hấp nóng hay cho bột vô. Dàn bột cho nó mỏng ra. Mình làm cái khuôn này thì cái phần bánh nó mỏng. Còn nếu các bạn thích nó dày hơn thì dùng cái khuôn nhỏ hơn nha. Rồi bây giờ bắt lên bếp, sẽ hấp bánh. Bánh này thì mình hấp 15 phút là nó chín Trong thời gian chờ hấp bánh thì mình chuẩn bị chén nước cốt dừa. Đây là nước cốt dừa nhất, 2 muỗng canh đường để mình cho nó có độ ngọt ngon 1 muỗng canh bột gạo hoặc bột năng cũng được, thêm chút xíu muối nữa cho nó đậm đà. Rồi mình sẽ cho đường vô, muối, bột gạo, nước cốt dừa cho vào luôn. Khuấy đều lên cho phần bột nó tan ra nha. Nếu mà bột không tan các bạn đem đi thắng nước cốt dừa là nó sẽ bị ốc trâu lợn cợn phần bột. Khi bột tan rồi bắt lên bếp để lửa nhỏ, các bạn khuấy đều cho nước cốt nó chín. Nước cốt nó sẽ sôi lên và nó sẽ bốc hơi lên Bắt đầu các bạn khuấy nha. Khuấy đều đến khi nào mà mình thấy nó sôi bùng và nó sệt lại vậy nè, là nước cốt nó đã chín rồi. Mình tắt bếp rồi mình đổ ra cái chén. Tiếp theo mình dùng 100g đường thốt nốt, thêm chút xíu gừng mình sắc sợi,
chút xíu muối nữa nha. Cho vào đây thêm 100ml nước nữa để nấu nước đường cho tan ra. Các bạn nấu cho nước đường này nó sôi lên. Khi nước đường sôi mình để lửa nhỏ và mình nấu thêm 5 phút nữa để cho nước đường nó sệt lại á, thì mình ăn nó ngon hơn. Quay trở lại bánh, mình hấp được 15 phút. Bây giờ thì mình thấy cái lớp bánh nó trong là nó chín rồi ha. Hoặc là các bạn dùng cây tăm á, mình xăm vào thấy không còn bột ướt nữa là nó chín. Lấy bánh ra. Tùy theo cái khuôn dày hay mỏng mà cái độ thời gian hấp bánh nó sẽ khác nhau. Phần bánh mình lót miếng giấy nó không có dính đâu, nó tróc lóc à. Nhìn nó dai ngon ha. Màu xanh cũng bắt mắt nữa. Cắt ra thấy cái bánh nó có độ giãn luôn á. Nó dai. Dai giòn tự nhiên luôn, hoàn toàn bằng bột. Mình không có cần đến nước vôi hoặc là hàng tha. Sắp bánh ra thì bánh này các bạn cắt nhỏ nhỏ ăn nó mới ngon nha. Mình cho lên thêm một ít mè rang nữa cho nó thơm. Ăn cùng nước đường thốt nốt, thêm chút xíu gừng và nước cốt dừa. Thêm chút xíu đậu phộng vào nữa cho nó giòn giòn. Vậy là mình đã hoàn thành xong món bánh đúc lá dứa. Dai dai giòn giòn, thơm thơm. Càng kích thích hơn đó chính là sự béo ngậy từ nước cốt dừa và cái độ ngọt thanh từ đường thốt nốt. Chan lên miếng bánh mình cảm nhận được cái độ ngọt. Thêm một chút nước cốt dừa lên nữa để miếng bánh của mình nó tròn vị hơn. Sự kết hợp giữa béo, thơm và ngọt cho ra món bánh dân gian đơn giản mà rất là ngon miệng luôn. Thì mời các bạn cùng thưởng thức với mình nhé. Dai dai nè, mình thấy có độ giòn sực sực luôn. Giòn từ bột, hoàn toàn không có hàng tha, cho nên là cái độ giòn nó sẽ khác hơn so với các bạn làm bánh hàng tha. Giòn giòn, dai dai và thơm thon thỏn mùi lá dứa. Và có thêm cái độ ngọt từ đường thốt nốt nữa. Bánh ăn nó rất là ngon luôn. Nếu như bánh này mà các bạn làm bằng đường cát á, thì mình ăn sẽ không hấp dẫn bằng đường thốt nốt đâu. Và không có nước cốt dừa thì ăn nó cũng không có đủ vị nữa. Bánh rất là dai và giòn, có độ co giãn tốt thì các bạn thấy cái bánh rất là hấp dẫn ha. Và đến đây cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình. Vui lòng đăng ký kênh, chia sẻ các video ủng hộ mình nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.